Bị tuyên án tử, bà Trương Mỹ Lan khắc phục hậu quả cho 35.824 người bị hại thế nào? Trước khi diễn ra phiên tòa xét xử vụ Vạn Thịnh Phát giai đoạn 2, vấn đề được nhiều người quan tâm là quyền lợi chính đáng của 35.824 người bị hại sẽ được giải quyết như thế nào khi bị cáo Trương Mỹ Lan đã bị tuyên hình phạt cao nhất. Ngày 19 tháng 9 tới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ Vạn Thịnh Phát giai đoạn 2. Đây là vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến việc phát hành trái phiếu xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World, Công ty Cổ phần Đầu tư Quang Thuận, Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị có liên quan. Trong vụ án này, Chủ tịch Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan bị truy tố về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. Kết quả điều tra cho thấy, bà Trương Mỹ Lan là người đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu của các công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và chỉ đạo cấp dưới phát hành trái phiếu doanh nghiệp tại các công ty nêu trên không đúng quy định của pháp luật để chiếm đoạt số tiền hơn 30.000 tỷ đồng của 35.824 người bị hại. Bị cáo Lan xin chịu trách nhiệm về sai phạm của mình và chịu trách nhiệm trả nợ trái phiếu cho các trái chủ bằng hình thức sử dụng toàn bộ tiền, tài sản mà bà Lan đã bị kê biên, phong tỏa, ngăn chặn, thu giữ và toàn bộ các khoản tiền, tài sản mà Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên các cá nhân, tổ chức phải trả lại hoặc bồi thường cho bà Lan để ưu tiên thanh toán nợ và lãi trái phiếu cho các trái chủ. Bên cạnh đó, bà Lan cũng mong muốn các cá nhân, tổ chức có liên quan đến việc sử dụng tiền huy động trái phiếu phải cùng có trách nhiệm với bị cáo để đảm bảo việc trả hết tiền cho người dân. Nếu như ở giai đoạn 1 của vụ án, bà Lan bị cho là không thành khẩn khai báo, thì tại giai đoạn 2, bà Lan được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đánh giá là có chuyển biến về nhận thức và ý thức pháp luật, ăn năn hối cải, chủ động khắc phục một phần hậu quả, bồi thường thiệt hại cho trái chủ. Tại phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát giai đoạn 1, bị cáo Trương Mỹ Lan bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên mức án chung là tử hình về các tội đưa hối lộ, tham ô tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Trước khi diễn ra phiên tòa vào ngày 19 tháng 9 tới đây, vấn đề được nhiều người quan tâm là quyền lợi chính đáng của những nhà đầu tư trái phiếu bị chiếm đoạt tài sản sẽ được giải quyết như thế nào khi bị cáo Lan bị áp dụng hình phạt cao nhất. Kết luận điều tra và cáo trạng đã chỉ ra rằng có rất nhiều tài sản của bà Lan hoặc có liên quan đến bà Lan bị kê biên, phong tỏa với giá trị quy đổi là hơn 12.000 tỷ đồng. Cơ quan điều tra cũng đã kê biên các bất động sản khác có giá trị rất lớn của bị cáo Lan và những người có liên quan, cũng như phong tỏa, ngăn chặn giao dịch số tiền nằm trong tài khoản của các bị cáo và những người khác. Bản án sơ thẩm vụ Vạn Thịnh Phát giai đoạn 1 cũng buộc nhiều cá nhân, tổ chức có nghĩa vụ phải nộp lại hoặc hoàn trả cho bị cáo Lan tiền mặt và giá trị tài sản, tổng cộng khoảng 21.000 tỷ đồng. Cũng theo bản án sơ thẩm này, các tài sản, khoản tiền mà hội đồng xét xử xác định để khắc phục, đảm bảo nghĩa vụ cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án là bao gồm vụ án ở giai đoạn 1 và các vụ án của các giai đoạn tiếp theo. Ưu tiên thi hành án cho các bị hại liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong việc phát hành trái phiếu. Bên cạnh đó, còn có hàng trăm tỷ đồng được gia đình bà Lan cùng tập đoàn Vạn Thịnh Phát nộp để khắc phục thay cho bị cáo. Như vậy, những người bị hại trong vụ án Vạn Thịnh Phát giai đoạn 2 hoàn toàn có thể hy vọng về việc được đền bù thiệt hại. Được biết, các cơ quan tố tụng đã và đang phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, quyết liệt với những cơ quan có thẩm quyền khác để thu hồi triệt để tài sản của bị cáo, nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng của người dân.